Vì lòng tốt, tôi đã cứu một cô gái, tôi tài trợ cô ấy ăn học, dành cho cô ấy tất cả những gì tôi có. Nhưng đến ngày cưới, cô ấy bỏ trốn. Bí mật công ty bị đánh cắp. Và tin tức phá sản của tập đoàn gia đình hiện lên màn hình. Tôi bị bắt đi, còn công ty thì bị phá hủy. Khi mở mắt ra, tôi trở lại ngày cô ấy tỏ tình với tôi. Anh Lục này, tối nay nhớ đến tham dự buổi biểu diễn ở trường em nhé. Ngước lên, tôi nhìn thấy Lưu Như Yên, cô gái học chung trường đại học với tôi. Tuy trẻ và xinh đẹp, đôi mắt vẫn chưa có vẻ kiêu ngạo của tương lai. Hôm nay chính là ngày cô ấy biểu diễn ở trường. Và cũng là lần đầu tiên tôi nảy sinh tình cảm với cô ấy. Tiếp theo, xin mời Lưu Như Yên, sinh viên năm nhất. Như Yên hát ca khúc thật may mắn. Tôi thấy ánh mắt của cô ấy cứ liên tục hướng về phía tôi, làm cho các nam sinh ngồi hàng trước cũng đỏ bừng tai. Kiếp trước, Như Yên cũng như vậy. Khi hát luôn nhìn về phía tôi, khiến tôi lầm tưởng rằng cô ấy thích tôi. Mai đến khi sắp mất, tôi mới hiểu ra rằng Như Yên đã sớm ở bên người thanh mai trúc mã của cô ấy đến Trương Tranh. Tình tiết hấp dẫn thế này, rất hợp để ngồi nhà xem. Như Yên lại gần Trương Tranh. Hai bọn họ yêu nhau say đắm, càng ngày càng sâu đậm. Cô ta cầm số tiền lớn mà tôi đưa cho Như Yên, cô ấy đều chuyển cho Trương Tranh. Cuối cùng, nhờ số tiền đó mà Trương Tranh phất lên, thành lập công ty. Và gặp thời mà thăng tiến nhanh chóng. Có khi ngay lúc này, Như Yên và Trương Tranh đã lén lút bên nhau rồi cũng nên. Lần này, cả nợ cũ lẫn nợ mới, tôi sẽ tính sổ hết từng món một. Buổi biểu diễn kết thúc, mọi người dần tản đi. Tôi nhìn Như Yên đi về phía mình, khuôn mặt ngập tràn niềm vui, đôi mắt lấp lánh ánh sao. Anh Lục, em hát có được không? Anh có thích không? Anh Lục, anh nói tối nay có bất ngờ dành cho em mà. Đúng vậy. Tôi có một món quà muốn tặng bạn. Đây là số tiền tôi đã chi cho bạn trong suốt những năm qua. Thực ra cũng không nhiều. Tính tổng lại cho bạn, chắc cũng tầm 1 tỷ, một phần nhỏ thôi. Giờ bạn cũng đã vào đại học rồi, chắc cũng nên bắt đầu trả lại tiền rồi. Nói xong, tôi thấy sắc mặt của Lưu Như Yên từ đỏ chuyển sang trắng rồi chuyển sang xanh. Trông có vẻ rất tức giận. Tôi đã tổng hợp lại các hóa đơn và gửi cho cô ấy. Còn Chu Đào đánh dấu nguồn gốc của từng khoản tiền. Dù sao mỗi khoản đều là chi tiêu lớn. Cái túi nào mà không mấy trăm ngàn chứ. Cô ấy chẳng phải vẫn luôn chê tôi chẳng có gì sao? Chỉ biết xài tiền nhà thôi mà. Tôi xem cô ấy có thể nói gì. Khi tôi giúp đỡ cô ấy chẳng phải luôn nói là sẽ trả lại sau sao? À, đúng rồi. Tôi nhớ rồi, cô ấy lúc đầu không phải nói không muốn nhận tiền của con nhà giàu sao? Hình như tôi đã hiểu sai ý cô ấy rồi. Cô ấy muốn tôi tặng cho cô ấy sao? Tôi nói một cách mỉa mai, trả lại tất cả những lời cô ấy đã nói trước đây. Các sinh viên đi qua đều nghe thấy lời tôi nói. Thấy họ đang bàn tán về Lưu Như Yên. Trời ơi, hóa ra Lưu Như Yên không phải là tiểu thư thế gia sao? Hóa ra là luôn được tài trợ cho cô ấy. Mê mơn, cô ấy chưa bao giờ nói gì cả, cứ tự biến mình thành người xuất thân giàu có. Có lẽ cô ấy nghĩ mình là tiểu thư. Đúng là coi mình như tiểu thư thật. Tôi thật sự nghĩ Lưu Như Yên là tiểu thư lớn đấy. Lúc trước tôi thấy cô ấy cũng khá giàu có. Hóa ra là tiêu tiền không phải của mình. Không trách sao lại hào phóng vậy. Anh là ai? Không ngờ anh lại là người như vậy. Tôi sẽ trả tiền cho anh. Tôi thật sự nghĩ anh là người tốt. Bây giờ ai cần tiền của anh chứ? Là tiền từ tay bố mẹ anh. Anh biết không, con cái nhà nghèo như chúng tôi, đời sống khó khăn như thế nào không? Lấy chút tiền của anh thì sao? Là người giàu giúp đỡ người nghèo thì sao? Vậy thì cô không nhận nữa đi. Nhớ trả tiền lại cho tôi nhé. Tôi cho bạn 2 ngày, đủ không? Dù sao thì tiền của tôi, bạn đâu có coi trọng. Dù sao có những người nhận tiền của người khác còn không biết ơn nữa.
Ha ha ha. Tôi tốt bụng cứu một cô gái, tài trợ cô ấy học hành, dốc hết tất cả cho cô ấy. Vậy mà cô ấy lại âm mưu đưa tôi vào tù. Cô ấy còn hối lộ tù nhân để bắt nạt tôi đến mất mạng. Lễ cưới, tôi lập tức liệt kê các hóa đơn hỗ trợ cho cô ấy. Không nhiều, không ít, đúng 1 tỷ. Tiểu thư, trả tiền đi. Nghe nói, sau khi tôi nói một câu, danh tiếng của Lưu Như Yên trong trường đã tụt dốc thảm hại. Từ tiểu thư lớn trở thành người thích thể hiện. Lưu Như Yên trước đây ở trong biệt thự bỏ hoang của tôi. Mấy hôm trước tôi đã thông báo cho bảo mẫu, bảo cô ấy đuổi Lưu Như Yên đi. Không ngờ Lưu Như Yên lại la lối không chịu, muốn gặp tôi. Anh nghĩ tôi sẽ vì sự ép buộc của anh mà ở bên anh sao? Chỉ biết xài tiền lãng phí. Tôi ghét loại người như anh. Lưu Như Yên đôi mắt hơi đỏ. Thấy tôi ngồi trên xe, chỉ trỏ và mắng chửi tôi. Tôi liền ra lệnh cắt bỏ hỗ trợ tài chính cho cô ấy. Ngay lập tức tôi đến trường của Lưu Như Yên. Công ty của Lưu Như Yên phát triển nhanh, cũng nhờ vào sự đầu tư và hỗ trợ của tôi. Kết trước Như Yên với Trung Tam đã ở công ty này và nó phát triển. Bọn họ lấy cắp bí mật công ty của tôi, cao bay xa chạy. Tôi thì bị giam trong tù. Kiếp này tôi sẽ không để cho cô ta đạt ý nguyện. Tôi giới thiệu người bạn học của cô ấy, Tiêu Nhượng. Tôi đã giải thích rõ với giáo viên chủ nhiệm của Tiêu Nhượng. Ngay lập tức chuyển tiền vào tài khoản của Tiêu Nhượng. Cố gắng lên nhé. Cố gắng hết sức, tôi tin tưởng bạn. Tôi và Tiêu Nhượng rất hợp nhau. Chỉ trong một thời gian ngắn đã trở thành bạn bè tốt. Dù tôi không giỏi giao tiếp nhưng rất thành thạo trong việc này. Cuộc sống của Tiêu Nhượng từ giờ sẽ không còn bị người khác kiểm soát vì thiếu tiền. Cuộc sống này, Tiêu Nhượng đã có vốn riêng, sẽ không bao giờ bị người khác kiểm soát vì thiếu tiền nữa. Lưu Như Yên quả nhiên đã tìm đến Tiêu Nhượng, bị từ chối rồi tức giận rời đi. Sau đó, công ty của Lưu Như Yên luôn trong tình trạng thua lỗ. Lúc này đột nhiên có một cuộc gọi đến. Tôi cầm điện thoại lên. Thật bất ngờ là Tiêu Nhượng gọi. Tiêu Nhượng bình thường chẳng bao giờ gọi cho tôi khi không có chuyện gì. Tôi định đầu tư vào công ty của Lưu Như Yên. Số tiền này tôi sẽ trả lại cho bạn. Tiêu Nhượng nói xong liền cúp máy. Chuyện này là sao đây? Tôi vội vàng đứng dậy từ ghế sofa, lập tức gọi điện lại. Tiêu Nhượng sao lại đi vào công ty của Lưu Như Yên? Tôi cho bạn tiền, cho bạn nhân tài, là để bạn tự mình khởi nghiệp. Khởi nghiệp không phải là ước mơ của bạn từ trước sao? Xin lỗi nhé, thiếu gia Lục. Tối nay tôi bỗng nhận ra cảm xúc của mình. Tôi thực sự thích cô ấy. Người tôi yêu bảo tôi đi giúp cô ấy. Tôi đành phải đi. Huống hồ cô ấy cho tôi cổ phần. Không đúng rồi. Lần trước đâu có nghe nói Tiêu Nhượng cũng thích Lưu Như Yên. Chẳng phải Trương Tranh đã bị Như Yên bỏ rơi rồi sao? Lưu Như Yên chắc chắn không thể tài giỏi đến vậy, khiến 3 người đàn ông phải xoay vòng chứ. Tôi cảm thấy tình cảm này đến quá mạnh mẽ, không hợp lý. Dù sao thì Tiêu Nhượng chưa bao giờ nhắc đến Lưu Như Yên trước mặt tôi. Tôi cho người điều tra lai lịch của Lưu Như Yên, không ngờ thật sự phát hiện ra một tin sốc. Lưu Như Yên thật sự biết thuật chiêu hồn. Mẹ cô ấy là người hiếm hoi biết thuật chiêu hồn, và còn rất tinh thông. Chắc là Lưu Như Yên học được từ mẹ cô ấy. Nghĩ lại, Tiêu Nhượng cũng không có gì lạ. Nghĩ như vậy, Tiêu Nhượng như vậy cũng không có gì kỳ lạ. Tôi dùng tiền thuê một thầy Pháp. Người ấy nghe xong, lặng lẽ đưa cho tôi một con sâu. Tôi vội vàng tìm gặp Tiêu Nhượng. Ngay lập tức tôi nhét con sâu vào miệng anh ấy. Bây giờ anh vẫn thích Lưu Như Yên chứ? Lưu Như Yên, làm sao tôi lại thích cô ấy? Ôi, cái này hiệu quả thật đấy. Không hổ là con sâu vạn đồng. Sau khi tôi kể cho anh ta nghe toàn bộ sự việc, Tiêu Nhượng chỉ nhìn tôi một cách không hài lòng. Tôi không hề thích cô ấy chút nào. Trên đời này đâu chỉ có một mình tôi. Tại sao lại phải là tôi?
Cô ta có vấn đề gì không? Cũng đúng. Tại sao Lưu Như Yên lại nhất quyết phải có công ty quản lý doanh thu, mà không ngại làm mọi chuyện để đạt được? Cố gắng xây dựng công ty thành công. Nhìn xem anh ấy đang ép tôi thế nào. Luca, ra đây nói chuyện đi. Anh ta tìm tôi vào lúc này làm gì? Nhưng mà tôi sẽ không ngốc để gặp cô ta đâu.